18 điểm yếu chí mạng của đời người. 1. Ảo tưởng. Khi con người gặp phải thất bại hay một vấn đề nào khó giải quyết, suy nghĩ đầu tiên của họ luôn là ly dị với hiện thực, đặt mình vào trong thế giới tưởng tượng, cố gắng đương đầu với những thất vọng theo một cách hư cấu, từ đó thỏa mãn chính mình. Nằm mơ giữa ban ngày là một loại ảo tưởng, là một hình thức trốn tránh hiện thực. Ảo tưởng luôn rất đẹp, thực tế lại luôn rất tàn khốc. Muốn thành công, trước hết hãy sống cho thực tế, dùng hành động của một người khổng lồ đi hiện thực hóa những suy nghĩ khổng lồ của mình. 2. Tiêu cực. Tiêu cực và tích cực khác nhau ở nhận thức và hiểu biết. Đi trên một con đường cuộc sống với quá nhiều thông tin, quá nhiều ham muốn và quá nhiều sự cạnh tranh, chúng ta không tránh khỏi những lúc lo lắng, mệt mỏi và thường có chút bất lực. Nhưng để thành công trong sự nghiệp và hạnh phúc trong cuộc sống, bạn phải thiết lập cho mình một thái độ sống tích cực. Cho mình một chút hy vọng mỗi ngày, bạn sẽ có một tâm trạng tốt. Tâm lý của bạn mới là chủ nhân thực sự của bạn. 3. Tự phụ, huênh hoang, ngạo mạn. Tự tin là vô cùng quan trọng, nhưng tự tin quá sẽ trở thành phụ. Người tự phụ luôn đánh giá quá cao bản thân, không coi ai ra gì. Nhưng, sống ở đời cần phải biết rằng, núi cao còn có núi cao hơn, người giỏi vẫn sẽ còn có người tài hơn. Nếu cứ sống mà luôn chỉ coi mình là trung tâm vậy thì sớm muộn gì cũng sẽ rơi xuống bờ vực của sự thất bại mà thôi. 4. Liều lĩnh một cách cẩu thả. Đã bao giờ bạn đưa ra một quyết định nhất thời để rồi hối tiếc về nó? Tiếc rằng, thế giới này không tồn tại loại thuốc mang tên thuốc chữa hối hận. Chúng ta không cách nào dự đoán được ngày mai, thành công hay thất bại thường phụ thuộc vào việc chúng ta thận trọng hay liều lĩnh. Lý do tại sao một số người thất bại, đó là vì họ thiếu suy nghĩ chín chắn và sự chuẩn bị, còn những người thành công lại luôn là những người cân nhắc rất cẩn thận trước khi hành động. 5. Lãng phí. Lãng phí là cái tội lớn nhất. Lãng phí thời gian là bạn đang lãng phí cả cuộc đời. Lãng phí tiền bạc cho những việc không đâu, sau này bạn nhất định sẽ phải hối hận. 6. Khép mình, nhát gan. Khép mình lại, có thể giúp bạn tránh mưa tránh gió, nhưng ánh nắng cũng không thể lọt vào trong. Sau cơn mưa, trời lại sáng, nhưng một người khép mình lại với thế giới sẽ chẳng bao giờ thấy được cầu vồng sau mưa, thấy được sự đẹp đẽ của cuộc sống. Sống là phải hết mình, đừng để đến lúc về già ngồi đó hối hận vì sao khi xưa mình không làm cái này, không làm cái kia. 7. Cố chấp. Có chính kiến riêng là một phẩm chất vô cùng tốt đẹp, nhưng có chính kiến không đồng nghĩa với việc cố chấp. Thế giới này muôn hình muôn vẻ, bạn sẽ chẳng bao giờ có thể tự mình hiểu hết được nó. Học cách tiếp thu ý kiến của người khác, đó mới gọi là thông minh. 8. Tham lam. Sống trên đời, ai cũng cần có cho mình một ước mơ, một khát vọng, nhưng khát vọng khi bị đẩy đi quá giới hạn, sẽ trở thành tham lam, đặc biệt là tham lam tiền bạc. Đồng ý, tiền là nhu cầu cơ bản cần thiết để duy trì cuộc sống, nhưng cần phải thiết lập cho mình một cái mức. Đối với nhu cầu về tiền bạc, khi cảm thấy mình vượt qua cái mức đó, hãy bình tĩnh nghĩ cách để mình dừng lại. Đừng để lòng tham vô đáy khiến bạn phải trả giá đắt sau này. 9. Đố kỵ. Thấy người khác sống tốt hơn mình đố kỵ và ganh ghét họ. Đố kỵ là một thứ thuốc độc, nó khiến bạn không nhìn thấy được những mặt tốt, những điều tích cực của thế giới xung quanh. Đừng để lòng đố kỵ trói buộc sự lương thiện bên trong bạn. 10. Dễ hứa nhanh quên. Quân tử là người có nhân, lễ, nghĩa, trí, tín. Chữ tín là một phẩm chất rất quan trọng của người thành công nói riêng, và tất cả mọi người nói chung. Đừng bao giờ chưa suy nghĩ kỹ càng đã tùy tiện hứa hẹn này nọ với người khác, hứa rồi mà không làm. Những người như vậy sẽ chẳng bao giờ có được sự tin tưởng của người khác. Lời nói đáng giá ngàn vàng, đã nói ra thì hãy cố gắng mà giữ lấy lời. 11. Thăm hư vinh. Khi bạn đứng ở đỉnh núi, xung quanh bạn có lẽ sẽ xuất hiện vô vàn những khuôn mặt với nụ cười tươi rói rói, nhưng khi bạn rơi xuống vực, thứ bạn trông thấy lại chỉ là những khuôn mặt lạnh lùng cùng những lời châm biếm. Con người, ai cũng vậy, họ đều có cho mình một góc ích kỷ, một góc nhỏ chỉ nghĩ đến lợi ích cá nhân, điều đó chẳng sai, nhưng có những người lại để cái góc nhỏ ấy mở rộng ra thành cả con phố. Thấy người săn bắt quàng làm họ, những người như vậy xác định sẽ chẳng bao giờ có thể thành công, bởi những người thành công luôn tự dựa vào sức mình chứ không phải đi nịnh bợ, tham sân si với người khác. 12. Sùng bái tiền. Tiền là thứ cơ bản nhất giúp duy trì cuộc sống, nhưng không đồng nghĩa với việc tiền là tất cả. Tiền chỉ là vật ngoài thân, đừng bao giờ để đồng tiền làm mờ mắt. Không quá coi trọng tiền bạc, học cách cho đi và nhận lại, có vậy mới có thể nắm bắt được cố chấp tất cả mà có những hành vi quá khích. Bốc đồng sẽ chỉ làm mọi chuyện tồi tệ hơn mà thôi. Vì vậy, khi gặp chuyện, trước tiên hãy bình tĩnh lại, dùng lý trí để suy nghĩ, đừng để cảm xúc lấn lướt khống chế bản thân. Đây mới là hành vi mà một kẻ thông minh nên có.
14. Mù quáng. Rất nhiều người thường mù quáng theo đuổi những trào lưu đại chúng. Đây là một đặc điểm tâm lý ở rất nhiều người, nhưng đồng thời cũng là một cái bẫy tâm lý rất nguy hiểm. Bởi lẽ, nhân sinh quan, giá trị quan, đạo đức quan của mỗi người là khác nhau. Vì vậy, hướng lựa chọn của mỗi người cũng nên khác nhau. Vì mù quáng mà đánh mất đi cái tôi, đánh mất đi cái chất riêng, đánh mất đi khả năng phán đoán và sự tự tin, làm vậy có đáng? 15. Thích đỏ đen. May mắn chỉ có thể đem lại cho ta niềm vui nhất thời, chứ không thể đem lại được hạnh phúc cả đời. Chỗ dựa vững chắc duy nhất mà ta có thể dựa vào chính là bản thân mình. Thứ có được từ sự nỗ lực và chăm chỉ của bản thân mới là thứ lâu dài nhất. 16. Cầu toàn. Thế gian này không có bất cứ ai là hoàn hảo cả, mà có hoàn hảo thì cũng sẽ là hồng nhan bạc phận. Vì vậy, đừng bao giờ theo đuổi sự hoàn hảo, bởi thứ duy nhất mà nó đem lại cho bạn chỉ là áp lực và bất lực mà thôi. Nó sẽ khiến bạn mất đi nhiều trải nghiệm hạnh phúc, mà đáng nhẽ bạn nên được tận hưởng nhiều hơn bạn nghĩ. 17. Đánh mất mục tiêu. Thất bại không cần kế hoạch, nhưng thành công lại cần bạn lên một kế hoạch chu toàn để, rồi từng bước đi thực hiện nó. Tự cổ chí kim, người có thể làm nên việc lớn đều có hai điểm. Một là có một mục tiêu sự nghiệp rõ ràng, hai là không ngừng phấn đấu theo đuổi mục tiêu đó. Con người sống không có mục tiêu giống như con tàu ngoài khơi không trông thấy ngọn hải đăng vậy, gió cuộc chiều nào cứ theo chiều ấy. Còn người có mục tiêu rõ ràng, đồng thời kiên trì tiến lên phía trước vì mục tiêu đó, vậy thì cả thế giới sẽ nhường đường cho họ. 18. Nguy cơ tuổi trung niên. Đường Paraban cuộc đời mỗi người đều đi từ cao xuống thấp, còn đường trách nhiệm công việc và gia đình lại đi từ dưới đi lên. Điểm giao của hai đường này vừa hay chính là tuổi trung niên. Con người khi bước vào tuổi trung niên đều sẽ không hài lòng với công việc, cho rằng những thử thách trước mắt không đáng để mình dốc toàn tâm toàn lực. Dần dần sẽ trở nên trầm mặc, vui buồn, thất thường, bi quan tiêu cực. Hơn nữa, gánh nặng về gia đình và sự nghiệp khiến họ càng cảm thấy bí bách hơn. Cách duy nhất để đối phó với thời kỳ khủng hoảng này, đó là thiết lập cho mình một tâm thái tích cực, dùng một thái độ sống tràn đầy tự tin để đối mặt với nó. Có vậy mới có thể an toàn vượt qua giai đoạn này.